Chủ tài. Thủ môn Felix. Anh đã bắt trượt. Cái ném được đây. Thủ môn Felix. Anh ném thôi, ném mình trông đẹp hơn đấy. Mà con này nó thích đá cơ. Con này nó chỉ thích đá nó bắt thôi. Nó con này ăn ném thì nó không công bằng. Đấy. Con này không này. Felix cầu thủ bóng đá. Trời ơi.